khi mà mình móc được 4 cái hàng còn lại của cái phần cổ nè các bạn, thì rỗng đặt này là được 4 hàng là hoàn tất rồi ha. Đây là mặt đây, hai mặt nó như vậy đây. Rồi bây giờ là nếu mà chúng ta mà móc theo cái số đo thì thường á các bạn, mình sẽ đo chỗ cái bả vai cho xuống tới cái phần mà chỗ này nè. Một lát nữa mình sẽ chiết nách ở chỗ góc này thì mình sẽ đo này. Cái này là em bé là tầm 3 đến 6 tháng á, là khoảng 10 cm. Ở đây là mình móc là 9 cm nè. Tại vì cái bả vai của em bé nó tới cái phần nách này là khoảng 9 cm, cho nên là mình chỉ móc 9 cm thôi. Rồi cái này là nếu mà các bạn muốn lưu lại á, thì mình sẽ đọc cho các bạn ghi lại từng size ha. Rồi bây giờ là các bạn ghi thêm cho mình cái độ sâu á các bạn. Cái này là mình ghi thêm cho các bạn nha. Độ sâu này từ vai xuống tới phần nách nha. Rồi mình sẽ lấy cái viết này luôn đi. Từ 0 đến 3 tháng nè, cái độ sâu nó là tầm 9 nha, tầm 9 cm nè, tầm 9 cm. Tại vì em bé của mình đang móc á, là nó mới có 1 tháng mấy thôi, nhưng mà yêu cầu là 3 đến 6 tháng, cho nên là mình chỉ móc cái độ này thôi nè. Mà em bé cũng còn nhỏ ký á, cho nên là mình chỉ móc là cái từ vai cho xuống đây là 9 cm thôi. Và cái phần tiếp theo đó là 3 đến 6 tháng. 3 đến 6 tháng á, thì cái chiều cao đó là khoảng 11 cm nha. 10 cm. Mình nhầm cái chỗ này, mình nhầm chỗ cái ách này. 10 cm. Rồi, từ 6 đến 9 tháng là khoảng 10,5 thôi. 10,5 cm. Từ 9 đến 12 tháng là tầm 11 cm. Từ 12 đến 18 là khoảng 11,5 cm. 18 đến 24 là tầm 12 cm. 2 đến 3 tháng là tầm 12,7 cm. Và cái này là số đo là có trừ hao rồi nha các bạn. Các bạn không thêm, nếu mà các bạn móc theo cái size này thì các bạn sẽ không có cần đo bé. Thì các bạn sẽ làm cái dạng như là cái dạng giống như là phi size vậy đó, thì bé sẽ mặc thoải mái hơn ha. Cái này là đã trừ hao rồi nha các bạn. Rồi cái này là mình móc theo bé nè, thì mình móc cái này từ đây xuống đây là 9 cm. Còn cái ách đó các bạn, cái ách là cái này nè, 11 nè. Đây thì mình đo cho các bạn, thì mình móc cho bé là tầm 9 phẩy mấy thôi. Đây 9 phẩy mấy nè, 9,5 cho bé. Cái này là cái số liệu mà các bạn tự đo cho bé nha. Còn nếu như mà các bạn muốn làm mà chuẩn size mà đã có trừ hao 1-2 cm thì các bạn dùng cái size này cho mình nha. Rồi bây giờ là tới cái phần nào thì mình sẽ lưu ý cho bạn tới phần đó. Ví dụ như từ vai cho xuống thân nè, là từng cái mình thấy là cái số liệu này là đã trừ hao rồi hết nè. Từ vai cho xuống thân của váy á, là từ cái chỗ này nè các bạn, từ cái đỉnh này chúng ta sẽ đo móc cái thân cho tới đây, rồi mình mới tới cái phần chân váy. Thì cái này là mình sẽ cung cấp cho các bạn luôn ha. Rồi bây giờ là mình móc tiếp tục đi các bạn. Mình dẹp cái này qua một bên đi. Đây. Rồi bây giờ tiếp tục. Đây là cái hàng đặt này các bạn. Rồi bây giờ là mình sẽ làm một cái hàng rỗng và mình chiết nách ở cái hàng rỗng này nha. Mình lên 3 móc xích, 2 3, quay ngược đầu móc lại giùm mình. Rồi bây giờ là mình sẽ nối thêm cho các bạn
để các bạn hiểu rõ cái phần chiết nách này là mình sẽ tính như thế nào nha. Tại vì hồi nãy mình quên. Đây, bây giờ là mình sẽ xoay lại cái chỗ này. Bây giờ là mình sẽ đo cái chỗ phần ngang ngực của bé nè. Ngang ngực của bé thì mình đo là tầm 22 cm nè các bạn. 22 yếu một xíu nha. 22 yếu một xíu. Thì thường á bé mà 3 đến 6 tháng thì cái vòng ngực là tầm 44 cm. 44 cm thì chúng ta khi mà móc áo hay là đầm hay áo khoác gì đó thì mình sẽ trừ hao cho bé, là mình sẽ trừ hao từ 2 đến 4 cm. Thì mình sẽ chọn là 4 cm cho bé cho nó thoải mái hơn, tại vì nhỏ mà, cho nên là nếu mà chật quá thì không có thoải mái. Ở đây là mình được tầm 22 cm rồi nè. Cái này là cái mặt vòng ngực trước, còn cái phía sau á, nếu mà mình nhân lên mình cộng lại á, thì 22 cộng với 22 là thành 44. 44 mà nếu mà mình muốn móc được 48 cm thì mình sẽ thêm mỗi bên 2 cm ở chỗ cái phần nách. Mỗi 2 cm ở chỗ phần nách thì cộng lại là tổng cộng là mình sẽ được 22 cộng 22 cộng 2 cộng 2 là sẽ bằng 48 cm. Thì bây giờ là mình cần móc bao nhiêu mũi móc xích ở cái phần nách á, để mà mình chiết cho nó dễ. Bây giờ là mình sẽ đo ha. Nếu mà 2 cm thì tầm là bao nhiêu mũi móc xích. Thì ở đây nè, 2 cm thì là 1 2 3 4 nè, đúng 4 mũi móc xích luôn. Thì mình sẽ cộng vô mỗi bên là 4 mũi móc xích thay vì là 2 mũi móc xích như các lần trước nha. Bây giờ là mình sẽ vô cái phần chiết nách, móc lên 3 mũi móc xích rồi quay ngược đầu móc lại. Đây, chúng ta sẽ móc như là một cái hàng rỗng. Rồi, bây giờ là chúng ta móc một mũi nửa kép ở cái chân móc này. Đây, tạo một cái lỗ. Và đây, màu tím, màu hồng, màu trắng nó sẽ thẳng hàng với nhau. Cái mũi nửa kép này nó sẽ thẳng hàng. Bạn móc lên một mũi móc xích nữa và cách một chân móc, móc vào cái chân móc kế tiếp một mũi nửa kép. Đây, móc lên một mũi móc xích, một mũi nửa kép, một mũi móc xích, một mũi nửa kép. Tiếp tục đến cái góc vuông đầu tiên nha các bạn. Ở đây. Tránh nhầm như lúc nãy nha. Chúng ta sẽ đâm kim ở đây, móc lên một mũi móc xích. Đây. Rồi chúng ta cũng móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào cái góc vuông đầu tiên, móc một mũi nửa kép. Bây giờ là thay vì chúng ta sẽ móc 2 mũi móc xích thì bây giờ là chúng ta sẽ móc 4 mũi nha các bạn. 1 2 3 4. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ di chuyển kim móc tới cái góc vuông thứ hai nè. Cái góc vuông thứ hai này nè, chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép vào cái chân góc vuông này để tạo một cái nách đầu tiên. Đây. Rồi, sau đó là chúng ta cũng sẽ móc lên một mũi móc xích nữa. Rồi, chúng ta cũng móc vào cái chân móc thẳng hàng nè. Đây. Móc một mũi nửa kép. Móc lên một mũi móc xích. Một mũi nửa kép. Móc cho tới cái góc vuông tiếp theo nha các bạn. Cái phần vòng ngực á các bạn, thì các bạn có khi hết hàng này thì mình sẽ ghi ra cái vòng ngực
để cho các bạn lưu lại nha. Móc theo số đo thì các bạn cứ làm theo mình rồi đo từ từ thôi. Muốn đo cái ở ngoài thực tế thì các bạn là mình vẽ ra một cái váy mô phỏng đi, xong rồi mình sẽ đo cái phần cái ách nè, từ vai cho xuống cái phần nách, sau đó là từ phần nách xuống tới cái phần thân dưới, xong rồi mình sẽ làm cái chân váy, chiều dài của chân váy. Vòng cổ ở đây là mình cũng có vòng cổ nữa, vòng cổ vòng đầu vậy. Chủ yếu là cái vòng đầu của mình, cái vòng đầu thì đã có cái size chuẩn rồi. Đây tới cái góc vuông tiếp theo rồi nè các bạn, thì các bạn cũng móc vào góc vuông này 1 mũi nửa kép, lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Rồi chúng ta sẽ di chuyển kim tới cái góc vuông còn lại, góc vuông cuối cùng nè, để tạo ra một cái nắp thứ hai. Đây, tạo 1 mũi nửa kép, rồi móc lên 1 mũi móc xích, đây thẳng hàng, móc vào đây 1 mũi nửa kép, móc lên 1 mũi móc xích, 1 mũi nửa kép, 1 móc xích, 1 nửa kép, 1 móc xích, 1 nửa kép, 1 móc xích. Rồi làm tương tự cho tới cuối hàng cho mình. Những hàng còn lại mình cũng sẽ móc màu trắng nha các bạn. Cái phần chân váy mình sẽ là móc cái nền trước, sau đó mới vô mình mới móc những cái tầng họa tiết nha. Mình sẽ chia cái clip này ra thành 2 phần để cho các bạn dễ. Rồi bây giờ nè mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Như các bạn lấy viết ra đi. Đây, chúng ta đã có số liệu này hết rồi nè. Bây giờ là cái phần cái này là các bạn đã biết rồi ha. Từ vai cho xuống tới thân nè, từ vai cho xuống tới thân là cái phần này nè các bạn nè, vai cho xuống tới thân là 3 đến 6 min nè, 3 đến 6 tháng thì tầm 17,5. Thì mình nếu mà mình muốn ngắn hơn thì mình ta làm tầm khoảng 15 16 cũng được nha. 15 16 làm cho cái tùng xòe nó lên cao cho nó dễ thương cũng được nữa, không sao hết. Tại vì cái này là đã trừ hao hết rồi cho các bạn rồi nè, đã trừ hao rồi cho các bạn nha. Nhưng mà các bạn muốn móc giảm lại cũng được, hoặc là tăng thêm cũng được, cái đó là tùy ý thôi. Rồi bây giờ là tới cái vòng ngực. Mình sẽ ghi cái vòng ngực. Rồi cái này hồi nãy. Rồi cái vòng ngực là mình ghi ở dưới này nha, thẳng hàng dưới này luôn. Vòng ngực của cái bé đây, vòng ngực nè, vòng ngực của bé từ 0 đến 3 tháng là cái vòng ngực thực tế á các bạn, là tầm 40 41 rồi nha, tầm 40 41. Mà nếu mà mình móc trừ hao á, nè mình sẽ chia ra thực tế và trừ hao ra. Thì nếu mà các bạn trừ hao hoặc là hoàn thành sản phẩm á các bạn, thực tế của 0 đến 3 min nè là tầm 40 tầm 41 nha, 41 cm. 41. Sau khi mà móc xong trừ hao ra thì tầm 46. Rồi bên đây 3 đến 6 tháng là sẽ tầm
44 đi, 44 nè, 48 nè. Đây 6 đến 9 tháng, 6 đến 9 tháng thì tầm 46 50, 46 50. Thì cái này là các bạn có thể là trừ hao ra được 45 46 gì cũng được, cứ là mỗi cái size như vậy là cách nhau khoảng 4 cm, 4 cm cho nó thoải mái ra các bạn nè. 52 là 50, 48 nhé, 48 nè, 52, 48 52, 50 56 đối với cái size 12 đến 18 tháng. Rồi 52 đến 58 với cái size 12 cho tới 18 cho tới 24 tháng. Rồi cuối cùng là 2 đến 3 năm, 2 đến 3 tuổi nè. 2 đến 3 tuổi thì cũng tương tự. Cái hàng thực tế thì cứ tịnh tiến lên cộng 2 cho mình. 54 hay là 60. Còn cái này cũng tịnh tiến lên cho mình 22. Mỗi cái size là cách nhau 2 cm của cái vòng này. Tương tự như vậy ha. Thì cái này là đã trừ hao rồi, bạn có thể là móc 3 mũi móc xích ở cái phần nách, hoặc là 4 mũi móc xích ở phần nách, hoặc là 2 mũi móc xích ở phần nách nha. Cái này thì mình tùy theo sở thích thôi, rộng hay là vừa, hay là nó vừa người luôn. Và các bạn sẽ ghi lại cái phần này nha. Rồi tạm ổn rồi đó các bạn. Các bạn chụp lại màn hình cũng được, hoặc là ghi lại. Và bây giờ mình sẽ đo cái phần thân của mình cần móc cho tới đâu để mà mình xuống cái chân váy á các bạn. Thì bây giờ là mình sẽ đo ha. Đây, ở đây là mình có hướng dẫn cho các bạn nè, từ vai xuống tới thân nè. Nếu mà 0 đến 3 tháng nè là khoảng 16 cm ha. Cái này là cũng đã trừ hao cho bạn rồi. 3 đến 6 tháng là 17,5, 6 đến 9 tháng là 18,5 và 9 12 tháng. Rồi cái này mình đã ghi ra hết rồi, là hồi nãy cũng đã chụp rồi. Thì bây giờ là mình sẽ đo. Bây giờ là mình sẽ đã móc được bao nhiêu hàng rồi, bao nhiêu cm rồi. Thì ở đây là khoảng 11,5. Thì bây giờ là mình sẽ móc thêm khoảng 5 hàng nữa. 5 hàng nữa là nó sẽ tầm 16 mấy đó các bạn. Tại vì cái váy này là em bé này cũng còn nhỏ, cho nên mình sẽ móc tới cái đoạn này thôi, tới cái khoảng này thôi nè, tới khoảng cỡ 16,5 thôi. Mình sẽ không có trừ hao cho bé, mình sẽ làm đúng như vậy luôn nha. Rồi ở đây là mình sẽ làm thêm khoảng 5 hàng móc nữa, 5 hàng móc như gì nữa, tương tự như những cái hàng móc trước đó. Ví dụ như cái mũi này thì mình cũng sẽ móc vào đây luôn. Đây là những cái hàng rỗng rồi nè. Thì bây giờ là mình sẽ móc những cái hàng tiếp theo là cái hàng đặt. Giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một hàng này, và mà các bạn sẽ làm cho mình thêm những hàng tiếp theo. Đây, hàng đặt thì chúng ta lên một mũi móc xích rồi chúng ta quay đầu lại, và bây giờ mình móc cái hàng đặt thì mình sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một mũi nửa kép, tiếp tục vô cái khoảng trống một mũi nửa kép, tiếp theo một mũi nửa kép vào cái chân móc kế tiếp, khoảng trống một mũi nửa kép. Rồi làm tương tự cho mình tới cái chuỗi 4 móc xích mà mình chiết ở cái phần nách đó. Thì cái phần nách đó các bạn, nếu mà các bạn móc cái số chẵn á, thì nó sẽ đều hơn nha, nó sẽ đều với các hàng hơn. Còn ví dụ như các bạn móc thêm 2 hoặc là 4 hoặc là 6 nha, hoặc là 8 đối với những cái size mà lớn hơn á, thì các bạn móc như vậy. Nếu mà mình móc 3 thì nó số lẻ.
Cái đó là một cái lưu ý nhỏ cho các bạn. Đây, mình móc gần tới cái phần nách đây nè. Cái chân này là mình sẽ không có móc nha các bạn. Cái chân này mình không có móc nè. Tương tự với cái chân bên đây mình không có móc, mình chỉ móc 4 cái chân móc xích mà mình thêm thôi. Đây. Chân thứ nhất nè, 1 mũi nửa kép. Chân thứ hai, 1 mũi nửa kép. Chân thứ ba, 1 mũi nửa kép. Chân thứ tư, 1 mũi nửa kép. Rồi cái chân này mình không móc nè. Nãy lúc đầu là mình làm cái này nó hơi, mình móc cái này nó hơi ấy quá. Rồi mình móc vào cái chân này. Đây, 1 mũi nửa kép. Đây. Tiếp tục giống nhau hết nha các bạn. Đây, 1 mũi nửa kép. Rồi, làm tương tự như vậy. Tới cái bên đây cũng làm tương tự luôn. Móc đến cuối hàng. Mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc tới cuối hàng nha. Rồi bây giờ là mình đã móc đến cuối hàng rồi. Mình sẽ tiếp tục những cái hàng móc tiếp theo. Cái hàng này là hàng đặt rồi nè các bạn. Thì mình sẽ móc thêm hàng rỗng, hàng đặt, hàng rỗng, hàng đặt, thêm 4 hàng như vậy ha. Rồi hàng rỗng thì chúng ta sẽ lên 3 mũi móc xích và quay ngược đầu móc lại. Đây, làm tương tự. 1 mũi nửa kép vào cái chân cùng hàng đây. Lên 1 mũi móc xích. Cách 1 chân móc, móc 1 mũi nửa kép. Lên 1 móc xích. 1 mũi nửa kép. 1 móc xích. Cách 1 chân móc, móc 1 mũi nửa kép. 1 móc xích. Làm tương tự như cái hàng trước đó mình đã làm. Đây. Mình sẽ móc tới cái phần chiếc nách đầu tiên cho các bạn xem. Đây, đã vào phần chiếc nách rồi nè các bạn. Đây, cái mũi này nó cũng đối xứng với nhau nè. Đây, đây. Lên 1 mũi móc xích. Và móc 1 nửa kép, 1 móc xích. Cách 1 chân, móc 1 nửa kép. Rồi. Đây. Nó sẽ thẳng hàng với nhau nha các bạn. Các bạn ở đây các bạn lưu ý nè, cái phần chiếc nách thì mình sẽ không có móc ở cái chân móc này và cái chân móc này. Chúng ta chỉ móc là 4 mũi thôi, 4 mũi móc xích mà chúng ta gây thêm thôi. Và bây giờ là các bạn cứ làm tương tự như vậy cho tới cuối hàng. Và móc thêm cho mình một hàng đặt, một hàng rỗng, một hàng đặt nữa. Tính luôn cả hàng này là 4 hàng nè, rỗng, đặt, rỗng, đặt. Và chúng ta sẽ gặp nhau khi các bạn móc xong 4 hàng này nha. Mình đã móc xong 4 hàng còn lại đó các bạn. Thì bây giờ là cái chiều dài đã đạt cái chiều dài mà mình mong muốn rồi, cho nên là mình sẽ không có móc thêm số hàng nữa. Thì cái này nếu mà các bạn muốn dài hơn một chút thì các bạn có thể móc thêm cho mình một hàng rỗng và một hàng đặt tương tự như những cái hàng trước đây, một rỗng một đặt nữa. Rồi tại vì bé mình làm thì cái chiều dài như thế này là đã đạt rồi nè. Từ vai cho tới cái phần thân này nè là 16 cm. Thì các bạn có thể là làm giống y như trong cái số đo này
là 17,5 cm thì các bạn móc thêm một hàng rỗng và một hàng đặc nữa cho mình nha. Còn cái này là tùy theo, ví dụ như bé cao bé thấp gì nữa, cái này là tùy. Thì cái này là các bạn có trừ hao cho các bạn, cho nên là các bạn không cần trừ hao nữa. Nếu mà bé nhà bạn nhỏ hơn cái số này thì các bạn cứ lùi lại 1 đến 2 cm giùm mình nha. Rồi, cái này là xong cái phần thân. Bây giờ là chúng ta sẽ gáp lại hai cái mảnh này để mà mình tạo cái phần chân váy xuống đó các bạn. Rồi bây giờ là chúng ta cùng tạo cái phần chân váy nha. Trước khi tạo cái chân váy thì mình cũng lưu ý thêm cho các bạn là nếu mà các bạn muốn móc thêm cái chiều dài này á, thì các bạn cứ dừng ở cái chỗ mà hàng đặt cho mình nha, để cho các cái hàng sau nối với cái phần mà chân váy á, cho nó sẽ thẩm mỹ hơn là cái hàng rỗng này nha. Rồi bây giờ là chúng ta móc lên một mũi móc xích nữa, và chúng ta sẽ nối lại hai cái mảnh này lại với nhau bằng một cái mũi trượt. Đây, móc vào cái chân móc đầu tiên này nè, kéo len qua, kéo len qua. Rồi bây giờ là chúng ta đã nối được rồi, và chúng ta móc lên một mũi móc xích nữa, đâm vào cái chân móc này, móc một mũi móc đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lên thêm cho mình 2 móc xích, lên thêm 2 móc xích thì tương ứng với bỏ 2 chân móc, bỏ 2 chân móc đầu tiên này, móc vào cái chân này, móc cho mình một mũi móc đơn. Rồi tiếp tục lên 2 móc xích, móc vào chân thứ ba này, một mũi móc đơn. Tương tự móc 2 móc xích, một mũi móc đơn, 2 móc xích, một mũi móc đơn, 2 xích, xách 2 chân móc, một mũi đơn, 2 xích, 2 chân móc, một mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn làm như vậy đến hết hàng giùm mình nha. Rồi bây giờ chúng ta móc tới cuối hàng rồi thì nó còn lại như vậy, thì chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích nữa, và chúng ta đâm kim vào cái chân móc đầu tiên luôn nha các bạn. Đây, qua một kết hàng bằng một mũi trượt này. Và các bạn cứ yên tâm là cái chỗ này là mình không cần móc nè, tại vì một xíu nữa thì cái phần họa tiết của cái chân váy á, nó sẽ lắp đi rồi, cho nên là mình sẽ không có sợ nó lộ cái khoảng trống này. Rồi tiếp theo các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích, thêm 2 mũi nữa. Đây, móc vào cái chân đó luôn một mũi kép đơn, một mũi kép đơn. Đây, chúng ta tạo được một cái lỗ đầu tiên. 3 mũi móc xích đầu tiên là bằng một mũi kép đơn, lên 2 móc xích nữa để tạo cái khoảng trống này. Rồi bây giờ tiếp tục các bạn sẽ lên 2 mũi móc xích nữa cho mình để tạo cái lỗ tiếp theo. Đây, 2 móc xích này tương ứng với cái dây này nè các bạn, 1 2, và các bạn đâm kim vào đây, quấn lên một vòng nha, đâm kim vào cái chân móc này để móc một mũi móc đơn. Đây, chúng ta tiếp tục tạo một lỗ nữa, 1 2, tiếp tục tạo một cái lỗ nữa. Đây, 1 2 3. Và chúng ta sẽ tăng mũi ở chỗ này nha các bạn. Chúng ta sẽ lên 2 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc này luôn, móc một mũi móc kép cho mình
chúng ta đây tăng mũi đây. Rồi sau đó là chúng ta sẽ lên 2 mũi móc xích, chúng ta sẽ đâm kim vào đây là 1 mũi kép đơn, tạo một lỗ. Đây, hoa văn của mình nó sẽ như vậy nè, 1 lỗ, 1 kép đơn, 2 xích, 1 kép đơn, 2 xích, tạo một lỗ này. Đây là một họa tiết. Vậy thì cách cái họa tiết này là bao nhiêu? 1, 2 lỗ lớn. Rồi, bây giờ là mình tiếp tục mình móc thêm 2 lỗ lớn nữa. 1, 2. Đây. 1 lỗ lớn nè. 1 lỗ to nè. 1 lỗ to. Móc thêm 1 lỗ to nữa. Rồi. Rồi bây giờ cái lỗ thứ 3. Cái lỗ thứ 3 tức là cái lỗ mà chúng ta sẽ tăng mũi. Đây, 1, 2 và 1 kép đơn tiếp tục. Đây. Thêm 1 lỗ nữa để kết thúc cái hoa văn này. Đây, các bạn thấy này. Một cái hoa văn này được tạo bởi 2 cái lỗ lớn, 2 cái lỗ lớn. Tiếp tục một cái hoa văn này sẽ tạo tiếp 2 cái lỗ lớn và tạo thêm cái hoa văn cho mình như vậy nha. Tức là mình tăng mũi khắp vòng. Cái vòng này là mình sẽ tăng mũi khắp vòng để cho được cái chân váy nó là như này nè các bạn. Đây. Các bạn thấy cái sự mà tăng mũi nó xòe rộng ra không? Bây giờ là cái hàng này chúng ta sẽ tăng đều. Cái hàng thứ 2 á của cái phần chân váy thì chúng ta sẽ tăng kiểu khác, và hàng thứ 3 thì chúng ta sẽ tăng kiểu khác, và sau đó thì chúng ta sẽ lặp lại cái sự tăng mũi ở hàng thứ 2 và hàng thứ 3. Và bây giờ là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn từng bước nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc những cái lỗ còn lại nha các bạn. Đây, chúng ta sẽ tăng mũi từ từ. Ở đây là được một cái hoa văn này, một cái phần tăng mũi ở đây. Vậy thì bây giờ mình sẽ móc 2 lỗ lớn, 2, móc 1 mũi kép đơn, 1 lỗ, 2 mũi, 1 kép đơn. Rồi. Đây, được 2 lỗ lớn rồi nè. Rồi cái lỗ thứ 3 là mình sẽ tăng mũi. 1, 2. Tăng mũi ở đây. Đây. Tạo thêm 1 lỗ để kết thúc cái hoa văn tăng mũi này. Nó như là mình lưới, mình tạo cái lưới á các bạn. 1, 2. Tạo thêm 2 lỗ lớn. Đây, 1, 2. Ở đây là chúng ta được 2 lỗ rồi nè. Đây. Lỗ này chúng ta sẽ tăng mũi ở đây. 1, 2. Lên 2 xích nữa. Và đâm kim vào đây, móc 1 mũi kép đơn. Đây các bạn thấy nè, 1 lỗ. 1, 2. Tạo một này, bỏ qua này, 1, 2. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tạo 2 lỗ nữa. 1, 2. Đâm kim vào đây, móc 1 mũi kép đơn. 1, 2. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tăng mũi ở chỗ này.
1 2 kép đơn. Đây. 1 2 kép đơn. 1 2 kép đơn. 1 2 kép đơn. 1 2 1 2. Đây, chúng ta sẽ tăng mũi ở đây. Tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích. Một kép đơn. Một kép đơn. Đây, hoàn thành. 1 2 một kép đơn. Rồi. 1 2 chúng ta tạo ở đây. Rồi. Giờ còn cái ô cuối cùng. Cũng lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân 1 2, đâm kim vào cái chân này. Chân thứ ba này. Tạo một mũi trượt cho mình nha. Đây. Rồi, chúng ta đã hoàn thành các lỗ nữa. Chúng ta đã xong hàng thứ nhất, hàng thứ hai, hàng thứ hai của cái phần này, của cái phần chân, tính là hàng thứ nhất của hàng lưới nha. Đây, chúng ta được lưới đây. Đây là cái phần thân của bé nè. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ lên hàng thứ hai. Bây giờ là nhiệm vụ của chúng ta là tạo những cái hàng lưới. Sau đó là mình sẽ làm cái hoa văn xen kẽ lẫn nhau. Rồi bây giờ là chúng ta tăng mũi. Chúng ta tăng mũi ở cái hàng này là chúng ta đã tăng mũi đều rồi. Bây giờ là các bạn sẽ tăng mũi như thế này nè các bạn. Tính cái hàng này là cái hàng lưới thứ nhất nha. Thì cái hàng thứ hai và cái hàng thứ ba thì chúng ta sẽ tăng như sau. Cái hàng tiếp theo chúng ta sẽ tăng ở hai bên mép này, chỗ dưới cái phần nách này các bạn sẽ tăng 2 mũi, mỗi bên một mũi ở chỗ cái phần nách này, ở chỗ hai phần này đây, hai bên phần nách. Rồi cái hàng thứ ba thì các bạn tăng cho mình ở cái hàng, ở cái chân móc đầu tiên và cái đối xứng với nó ở phía sau, tăng ở đây, tăng ở đây, mỗi cái là tăng một mũi. Rồi hàng thứ tư sẽ tương tự như là cái hàng này, cái hàng đầu này, cái hàng đầu tiên của phần lưới này. Hàng thứ hai thì nó sẽ là tăng hai bên. Hàng thứ ba là sẽ tăng trước và sau. Hàng thứ tư sẽ tăng hai bên. Hàng thứ năm sẽ tăng trước và sau, cứ xen kẽ như vậy. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ móc cái hàng thứ hai trước đi. Lên cho mình là 1 2, thêm 2 mũi nữa, 1 2, thêm 2 mũi nữa. Cái này là 4 mũi thôi các bạn. Hàng thứ hai này mình thêm 4 mũi thôi, 4 hoặc 5 mũi đều được nha. Nhưng mà cái khoảng này thì mình thêm 4 mũi thôi cho nó đẹp. Rồi bây giờ là móc ở cái chân móc này, một mũi móc kép. Đây, móc vào chân móc này một mũi móc kép. Rồi chúng ta tạo một cái lỗ đầu tiên. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên thêm 2 xích nữa. Đây, móc vào chân móc này
một mũi móc kép để chúng ta tạo lỗ, tạo lưới nha các bạn. Cái hàng này thì chúng ta sẽ tăng mũi ở hai bên phần nách, mỗi bên nách tăng một mũi, 1 2. Còn những cái còn lại thì chúng ta cứ móc như bình thường. Đây, cứ móc như bình thường, tăng lên, móc 2 xích và mỗi cái chân móc này nè. Đây, ở đây nè, tới cái lỗ này thì chúng ta cũng trước đó là cũng cách 2 xích, thì ở đây thì chúng ta cũng móc vào cái chân móc này, một mũi móc kép, 1 2. Hàng đầu tiên thì chúng ta tăng mũi đều, rồi cái hàng thứ hai á là chúng ta chỉ tăng mũi hai bên. Hàng thứ ba chúng ta sẽ tăng mũi ở phần thân trước và thân sau, 1 2. Và chúng ta làm những cái điều đó lặp đi lặp lại cho tới cái chiều dài mà chúng ta mong muốn. Nhưng mà chúng ta sẽ tại vì những cái tầng nó sẽ xen kẽ với nhau thì chúng ta sẽ tạo ra những cái lưới này với số chẵn nha. Ví dụ như là 12 hàng lưới, 14 hàng lưới, 16 hàng lưới. Chúng ta tạo những cái hàng số chẵn. Một, 2. Đây. Gần tới cái đoạn này rồi thì chúng ta sẽ móc lên 2 xích nữa. Đây. Đây cái phần nách của mình nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tăng mũi ở cái chân móc này nha các bạn. 1 lên 2 xích, đâm kim vào cái chân móc đó, thêm một mũi móc kép nữa. Đây. Rồi bây giờ là chúng ta đã tăng mũi xong ở một bên phần nách của chúng ta nè. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ lên 2 xích và chúng ta tạo những cái lỗ tương tự. 1 2. Rồi đâm kim vào đây, móc một mũi kép đơn. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ móc tới cái phần bên nắp bên kia.